Chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn về những dòng máy khoan của vỏ bê tông công suất chính hãng của Hàn Quốc, được sản xuất và lắp ráp tại Hàn Quốc. Và bên mình sẽ phân phối và cung cấp là 4 dòng máy khoan của vỏ bê tông, đó là PFP4 với khả năng khoan tối đa là 100 phi 100, PFP6 là phi 150, PFP10 là phi 250 và PFP14 là khả năng khoan tối đa là phi 355. Và đây là hai dòng mà mình đại diện cho 4 dòng sản phẩm để mình giới thiệu với các bạn, đó là PFP4 và PFP10. Và khi các bạn mua máy về, trong máy sẽ có phiếu một cái xác nhận sử dụng và một cái phiếu bảo hành sản phẩm, và sản phẩm của công ty mình sẽ bảo hành cho bạn tối đa là 1 năm, nên các bạn yên tâm khi sử dụng máy này. Và đi kèm có cái linh kiện là sẽ có là hai cái công tắc dây đạn, hai cái bắt bật giác, và một máy sẽ có hai cái tơ lê này để các bạn tháo lắp mũi khoan vào máy. Và bây giờ là đây là dòng máy PFP4. PFP4 này thì thân máy sẽ được làm bằng kim loại cao cấp, bằng nhôm rất là cứng, rất là chắc. Ở trên máy sẽ có đây là công tắc này, công tắc đây là ta xoay, và đây là ốc chống tâm. Và trên máy sẽ có đây là cái tháo van đầu van xả nước, sẽ giúp làm mát, làm giảm ma sát, giúp khoan nhẹ và khoan nhanh hơn. Và đây là con PFP10. Bên PFP10 thì đây sẽ có công suất này, đây sẽ có công tắc này. Trên máy sẽ có một cái thước thủy để giúp các bạn khoan có thể điều chỉnh được cái khoan thẳng xuống. Và máy sẽ có hai cấp tốc độ, so với máy PFP4 là chỉ có một cấp tốc độ thôi. Khả năng khoan chậm là 470 vòng một phút và nhanh là 1100 vòng một phút. Và các bạn biết khi chúng ta mà khoan với cái mũi lớn thì chúng ta cũng phải sử dụng cái tốc độ chậm, tại vì khi sử dụng tốc độ chậm nó sẽ bảo vệ máy chúng ta. Nếu không các bạn mà sử dụng cái mũi lớn mà tốc độ nhanh thì làm ép máy chúng ta thì cái thổi máy sẽ không cao. Và PFP4 này sẽ công suất là 1050W và tốc độ vòng quay là 1000 vòng một phút. Và các bạn lưu ý là khi chúng ta nên sử dụng cái khoan công suất được sản xuất ở Hàn Quốc để sử dụng với cái máy chúng ta. Lý do tại sao? Tại vì cái mũi khoan công suất này được đăng kiểm bằng cái chất lượng khoan có chất lượng cao, nên khi mà các bạn khoan xuống các mặt sàn sắt gỗ đá là bê tông thì chúng ta sẽ khoan rất là nhẹ nhàng, và đặc biệt là cái khoan này sẽ được chỉ làm bảo đảm hơn nè, cái đầu thay vào cái này bảo đảm rất là dễ dàng. Và khi mà các bạn sử dụng xài còn cái tháo cái mũi này, chúng ta mua một cái mũi khác vào, giá cái mũi này chỉ bằng 1-2 cái thân thôi, nhưng mà khả năng khoan rất là tốt. Vì sao mình đảm bảo cho các bạn là khoan tốt rồi? Lý do là tại vì cái mũi khoan này được làm bằng hợp kim cương, nên cái độ cứng nó rất là cao, nên khả năng khoan của nó khi ở các mặt sàn công trường dân dụng thì nó khả năng khoan nó có thể từ là 80 đến 100 lỗ. Nhưng các bạn sử dụng cái này là cũng rất tốt, tại vì những cái mũi khoan mà giá rẻ trên thị trường này thì nó sẽ làm bằng một khuôn luôn. Khi mà các bạn mòn cái mũi này thì các bạn phải thay hết nguyên một cái thân này, nguyên một cái bộ này luôn, rất là lãng phí. Nhưng mà lại cái chất lượng của cái mũi khoan nó không có tốt, khoan rất là lâu, rất là chậm, mà khi gặp sắt hoặc bê tông cứng thì nó không có khoan được. Nên cái mũi khoan công suất này sẽ giúp cái hiệu suất công việc của bạn đạt hiệu quả cao nhất. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mình đã giới thiệu với các bạn về hai dòng máy khoan của vỏ bê tông. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn có thể nhấn subscribe bên dưới để xem những video tiếp theo của mình. Xin chào các bạn.